Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay mình sẽ làm là bí gợ chiên bột ha. Nè các bạn thấy là cái miếng bí gợ nè. Thì hôm nay là mình làm cái món này là mình sẽ ăn thử, không biết là có ngon hay không. Thường bí gợ này nè mình thường là nấu canh, hoặc là mình sẽ làm ra những cái viên chè các bạn. Hôm nay là mình chiên bột, không biết là có ngon hay không ha. Thì mình sẽ dùng thử thôi. Thì mình có nửa ký bí gợ, 2 muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê muối và một gói bịch chiên giòn, với lại nửa ca nước này là các bạn. Thì trước tiên là mình sẽ pha cái phần bột trước nha. Thì mình sử dụng hết là một gói bột chiên giòn này nha các bạn. Cái gói bột chiên giòn này là chỉ có 150g thôi. Thì mình sẽ cho vào trong một cái thau nè, và mình sẽ cho muối vào luôn. Đây là muối nè, mình sẽ cho vào đây. Đường mình sẽ cho vào hết luôn, và mình sẽ trộn đều lên. Và sau đó mình sẽ cho nước vào. Nước thì mình cũng phải cho từ từ thôi các bạn, chứ để nhiều khi cái phần bột mà nó lỏng quá thì mình chiên nó ăn cũng sẽ không ngon nha. Nước thì mình cho vào từ từ như vậy, và mình sẽ trộn lên. Mình pha cái phần bột này là giống như là mình làm cái phần bột mà mình chiên chuối á các bạn. Nước cái phần bột nó cũng sền sệt như vậy nha, chứ không có phải mà cho đặc quá mà cái bột nhão quá cũng không được ngon nha. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều lên, coi bột nó lỏng hay là nó đặc như thế nào á, thì mình sẽ cho vào thêm nước nha. Bột thì mình như ví dụ như các bạn thích thì bột chiên giòn cũng được, còn không thì các bạn pha cái bột chiên chuối cũng vẫn được nha. Bột nào cũng chiên được hết. Nhưng mà mình chiên những cái mà miếng bánh như vậy nè các bạn, thì mình chỉ có là mua bột mà người ta trộn sẵn á, rồi mình chỉ về pha nước thêm thôi. Rồi là các bạn, cái phần bột là mình khuấy như vậy là đã được nè ha. Thì bây giờ mình sẽ để cho cái phần bột này nè nó nghỉ khoảng 15-20 phút. Tiếp theo là mình sẽ cắt cái phần bí ra nha. Và bây giờ bí là mình sẽ cắt ra, mình sẽ chia ra các bạn. Rồi bí là mình cũng sẽ cắt ra miếng lát như vậy nè các bạn. Cũng đừng có mỏng quá mà cũng đừng có dày quá ha. Đó. Nè, từng miếng mỏng như vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ để riêng qua một bên, và mình sẽ xắt cho đến hết cái phần bí nha. Và bây giờ mình cũng đang bắt cái chảo dầu nè các bạn, thì mình sẽ để bí nè, mình để vào trong đây, lặng hồi mình sẽ chiên. Đây. Sẽ trộn lên, trộn bí nè với lại bột mình sẽ trộn cho nó đều ra ha. Ví dụ nếu mà các bạn mà thích sắc lát cũng được, còn không thì mình sẽ sắc miếng như vậy cũng vẫn được nha. Nhưng mình nghĩ mà sắc lát là cái phần bí mình nó mỏng quá, khi mà mình chiên nó sẽ dễ bị rãy, nó bị gãy cái phần bí mình nó sẽ không được ngon. Cho nên đó là mình sẽ sắc như vậy nè, cũng đừng có mỏng quá mà cũng đừng có dày quá là được rồi. Rồi giờ mình sẽ trộn đều. Khi mà cái dầu mà dầu nó nóng rồi thì mình sẽ cho bí vào nha. Dầu đã nóng rồi nè, mình sẽ cho bí vào.
Các bạn thấy dầu mình thấy nó nóng chứ mà thật ra nó còn chưa có nóng lắm luôn á. Cái này mình phải để từng miếng rồi, chứ mình để mình chung á là nó sẽ bị dính đó các bạn. Mình sẽ lấy cây sẻn nè, mình sẽ cạo lên. Giờ mình sẽ để đó cái phần bột nè, nãy nó bị chóc ở dưới đây nè. Giờ mình sẽ cho thêm miếng bột vô, miếng bí vào nha. Bây giờ bí với các bạn đó, mình chiên nè, có mấy miếng vàng nè, thì mấy cái miếng này miếng đầu tiên đó mình vớt ra ha. Đó, bây giờ là mình sẽ vớt ra. Và bây giờ là mình sẽ chiên tiếp để coi khi nào mà cái bí mà nó vàng nữa thì mình sẽ vớt ra thêm ha. Bây giờ cũng có vài miếng chín rồi nè các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ để ra, sẽ gấp cho đến hết ha. Mình gấp ra xong rồi đó, còn bột á thì mình chiên cho đến hết các bạn. Bí đó nè, hồi nãy mình cũng còn nè, nó mới chín được có vài miếng thôi. Giờ mình sẽ chiên tiếp nha. Giờ đó là bí đỏ mình đã chiên xong rồi nè, thì bây giờ là mình sẽ mời cả nhà ăn chung với gia đình mình nha. Đây, bây giờ Lâm thích ăn tương ớt không? Nếu mà không thích ăn tương ớt thì ăn không có tương cà. Bữa nay nhà hết tương cà rồi. Ăn thử đi. Ăn cái miếng nào cũng được hết á. Miếng đỏ chiên. Trời ơi, Lâm nó nhai cớp luôn. Giòn không? Rồi bây giờ mình sẽ chấm mình ăn thử nha. Cay hả? Này cái dòng rất này. Con chỉ nghe khoai chiên chưa có nghe miếng đỏ chiên. Cái phần bí đỏ mình ăn nó béo lắm các bạn, còn cái phần vỏ bánh á nó rất là giòn đó các bạn nghe không. Bé Khoa nè với lại bé Lâm á nhai cái phần vỏ bánh á là nó rất là giòn, nhai cớp luôn á. Chân nhai thử coi nè các bạn, cái phần bí nè đó các bạn thấy không, nó rất là béo và ngọt lắm luôn. Cái phần bí nó ngọt nha, còn cái vỏ bánh là nó rất là vừa ăn, độ ngọt cũng vừa nữa mà béo ha. Ăn rõ lắm rồi đó. Ăn thử miếng bí nè, ăn thử đi. Cái này cũng giòn nè. Miếng giòn. Giờ nó lựa mấy cái bột mà chiên nó hơi rụng ra các bạn, là nó ăn không à. Còn miếng bí là nó chưa có ăn thử. Giờ nó cay rồi, nó mới chấm cái miếng tương ớt nó cay rồi, đi kiếm nước nó uống rồi đó. Là hết nước rồi. Cay gì mà ăn cay dở ghê luôn á. Ngọt không? Ngọt ngon. Cái miếng bí ngọt không? Ngọt nha. Ngọt nha ha. Thôi bé Khoa nãy giờ bé Khoa có chấm tương ớt không? Rồi các bạn thấy nè, cái mồ hôi mép á, rồi bây giờ nó tươm rồi nè. Mồ hôi mép á, biết mồ hôi mép không? Mồ hôi lại trên cái chỗ cái phần râu á. Các bạn cũng làm ăn thử đi, ăn rất là lạ, cũng rất là ngon nha. Mẹ có nước của con. Chị Hai cay, cho chị Hai uống đi. Mẹ con cay. Dạ không dạ. Cho con uống hết. Con có con. Hồi nhai hết đi chú. Thì video của mình đó sẽ kết thúc tại đây ha. Mình cũng cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã xem video của mình nha. Nếu thích đó thì like, chia sẻ cho các bạn nhiều người cùng xem nhé.
và nhớ đăng ký kênh ủng hộ cho mình nha. Xin chào các bạn.